Mua bánh bật nó bay lên rồi. Và nó khô rồi. Chục kia Kia cứ những sam sam mà con đừng có nước sam. Anh cái tầng đường này nó sẽ hỏi đó. mấy kia là không. Tôm nó là có. Mới kia vén, mới con vén. Ở đây, saya ingat dah. Ada kok restoran yang dah restoran. Đây luôn vậy. Em mà đi tinh mang đánh mua mà. Mua đánh mua mà này nó kêu. Ê, đang một mới mà. Đây luôn bánh vậy. Đang bay bên vậy. Loài mấy cái tam gốc. Nhiều mỡ. Đây. Cái đang mỡ nhiều mỡ. Đây sam bấy ở đây chứ. Gom mà cả lô bị mân ra. Gom mà cả lô bị mân ra. Gom mà cả lô bị mân ra. Đây con. Con đây làm cam nha nhưng mà cắt lại rồi. Rồi mua ăn chưa ta? Lót miếng ấy bông nhưng ta tịch chê cho nên người cột ma chi bay đam không? Lại mò to à? Cho là ngon ấy bông. Lôi mua bông rồi. Đây luôn mày. Anh đang ở bông 40. Mất so luôn luôn. Mất so. Mất đồ nó miền lạnh. Đi qua đấy. Mất tu cái 70 rẻ một.
ơi trai mũi trai anh ấy mát mấy anh ấy mát chưa này bao giờ này pi đang mấy bên lại không nè vậy lăng lăng này hồi chưa này này sang phố bán này bán thì còn vô thằng bây giờ sang bán vô thằng bây giờ mình còn lo á nó mà nó chưa đấy anh ấy nó bay mơ nó còn bay mơ tuy giờ bay mơ anh đang ăn ca đây nó ăn xanh đây đấy lăng này một miên thật là chắc đây mai kia tâm chiên tôi vô mà mở lăng nông không mà không còn đi bao tham tôi vô mà lo ở đây này giờ đi tiến yeah.
สายป้วนนะ จ้า giờ không thể đấy không thể cắt tốt không thể bên bằng khoan học đi